Chân dung người vợ thứ hai là doanh nhân vừa ly hôn của nghệ sĩ nhân dân Trần Nhượng. Đừng quên bấm like, đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình các bạn nha. Vốn là một người khá kín tiếng nên mặc dù đã chia tay người vợ thứ hai được một thời gian, song mới đây bạn bè, đồng nghiệp hỏi thăm, nghệ sĩ nhân dân Trần Nhượng mới ngập ngừng xác nhận. Tin đồn về mối quan hệ giữa vợ chồng ông đang bị rạn nứt đã xuất hiện từ năm 2018, song nghệ sĩ nhân dân Trần Nhượng không lên tiếng đính chính hay thừa nhận. Trong suốt thời gian gắn bó với người bạn đời thứ hai, nghệ sĩ nhân dân Trần Nhượng cũng thường xuyên tay trong tay với vợ khi xuất hiện ở các sự kiện trong làng giải trí nghệ thuật. Người vợ thứ hai cũng đến với ông sau khi trải qua cuộc hôn nhân đầu không được trọn vẹn. Vì thế, cặp đôi từng được biết đến là cùng cảnh ngộ, đồng cảm và chia sẻ được với nhau nhiều điều trong cuộc sống. Sau khi nghệ sĩ nhân dân Trần Nhượng xác nhận thông tin ông và người vợ thứ hai đã chia tay được một thời gian với truyền thông, bên cạnh việc tò mò về lý do đổ vỡ của nam nghệ sĩ thì chân dung người vợ của ông vừa chia tay cũng thu hút được sự quan tâm của nhiều người. Được biết, người vợ thứ hai của diễn viên Những Cô Gái Trong Thành Phố tên Bích Vân, sinh năm 1975, kém ông Trần Nhượng 23 tuổi và là một doanh nhân. Vào trước đó, năm 1973, ông Trần Nhượng đã từng kết hôn lần đầu theo mong muốn của cha mẹ và sau 22 năm chung sống có 3 người con, trong đó có cả đạo diễn Trần Bình Trọng. Ông và vợ đã ly hôn. Sau cuộc chia tay này, ông có 10 năm sống độc thân, thậm chí không còn có ý định sẽ kết hôn. Nhưng qua sự mai mối của diễn viên Hoàng Yến, năm 2009, nghệ sĩ nhân dân Trần Nhượng làm đám cưới với nữ doanh nhân Bích Vân, là một người cũng từng đổ vỡ trong hôn nhân giống nam nghệ sĩ. Bích Vân từng kể, sau một thời gian tìm hiểu, chị phát hiện Trần Nhượng hơn mình tới gần 2 giáp tuổi và từng đổ vỡ hôn nhân nên khá e dè. Bích Vân cũng từng rạn nứt trong đời sống vợ chồng nên càng bị tâm lý chim sợ cành cong. Nhưng càng tiếp xúc, Bích Vân càng thấy yêu hơn tâm hồn lãng mạn, sự quan tâm, chu đáo và chín chắn của Trần Nhượng. Chị coi đó là duyên số nên quyết định sẽ tiếp tục mối quan hệ. Sau một thời gian tìm hiểu, năm 2009, nghệ sĩ nhân dân Trần Nhượng và Bích Vân kết hôn. Thời gian đầu mới tìm hiểu, bà Bích Vân thừa nhận cô khá e dè vì nghệ sĩ nhân dân Trần Nhượng lớn tuổi hơn quá nhiều. Bản thân Bích Vân cũng từng đổ vỡ hôn nhân nên lại càng thận trọng. Thế nhưng, sự chín chắn và điềm đạm của nghệ sĩ nhân dân Trần Nhượng đã dần tạo cho Bích Vân niềm tin. Theo chia sẻ của ông Trần Nhượng, cuộc sống của cặp vợ chồng chênh nhau tới gần 2 con giáp cũng không ít những va chạm. Bà Bích Vân còn khá trẻ, chỉ xấp xỉ tuổi con trai của nghệ sĩ nhân dân Trần Nhượng, nên thời gian đầu mới cưới, cô ngại với anh em, bạn bè vì chồng lớn tuổi, lại là nghệ sĩ. Đôi khi đi cùng nhau, người ta còn xì xào cho rằng Bích Vân và Trần Nhượng là bồ bịch của nhau. Bản thân nghệ sĩ nhân dân Trần Nhượng cũng lo lắng rằng Bích Vân quá trẻ, sự chênh lệch tuổi tác của hai người quá lớn, rất có thể sẽ không bền lâu cho hạnh phúc gia đình. Thế nhưng, giờ đây khi nhắc tới cô vợ kém 23 tuổi, nghệ sĩ nhân dân Trần Nhượng luôn tự hào rằng Bích Vân là người phụ nữ của gia đình, luôn chăm lo chu đáo cho chồng con. Không chỉ yêu chồng, Bích Vân còn yêu luôn cả công việc và đam mê của chồng. Cô thường xuyên có mặt để ủng hộ nghệ sĩ nhân dân Trần Nhượng trong tất cả mọi sự kiện, nhà hát hoặc các event. Nghệ sĩ nhân dân Trần Nhượng chia sẻ, có thời điểm ông dựng vở mới cho nhà hát, vì kinh phí eo hẹp nên dựng xong thì vợ không có nhiều tiền để đưa anh em đi biểu diễn. Bích Vân đã không ngần ngại bán 2 cây vàng của cô, đưa tiền cho chồng để ông lo toan cho các anh em. Sự hy sinh hết mực, hết lòng của vợ, đôi lúc nam diễn viên thấy có lỗi. Ông thừa nhận rằng mình giỏi đối ngoại nhưng khô khan và vụng về, thậm chí đôi lúc vô tâm trong đời sống gia đình. Tôi chỉ nghĩ đơn giản, gia đình sẽ thông cảm cho mình, còn ngoài xã hội cần phải chú ý hành xử hơn nên không tránh khỏi những lúc thiếu sót. Bà xã vẫn thường trách tôi là vì vậy. Ông tâm sự, mỗi khi có hoạt động hay sự kiện gì quan trọng, ông đều kể với vợ. Chia sẻ về bà xã chỉ bằng tuổi con trai mình, nghệ sĩ nhân dân Trần Nhượng tự hào khẳng định
Với ông, Bích Vân chính là một hậu phương vững chắc. Nói về cuộc sống vợ chồng, nghệ sĩ nhân dân Trần Nhượng cho hay bí quyết để giữ gìn hạnh phúc gia đình của ông chính là sự nhường nhịn, thấu hiểu lẫn nhau, nên mỗi khi bà xã kém tuổi nóng giận, ông lại là người bình tĩnh tìm cách lựa lời nói chuyện với vợ để giảm bớt mâu thuẫn. Vị nghệ sĩ khẳng định khi kết hôn với Bích Vân, ông tìm được sự bình yên và hạnh phúc thực sự. Trong khoảng thời gian sống chung, nghệ sĩ nhân dân Trần Nhượng và Bích Vân từng dành cho nhau nhiều lời ngọt ngào trên truyền thông, cũng như luôn như hình với bóng tại nhiều sự kiện văn hóa, giải trí. Tới các sự kiện, Trần Nhượng và bà xã ít khi rời nhau. Nhiều người đồn đoán vì nam diễn viên hào hoa từ thuở trẻ nên vợ chồng thường xuyên phải theo sát. Ông cười lớn: "Tôi mới là người phải giữ vợ. Vợ tôi vừa trẻ vừa đẹp, chứ tôi giờ này cũng đã già rồi. Với lại chuyện đào hoa thực ra là tôi có tiếng chứ không có miếng." Tuy nhiên, từ năm 2018, giữa hai vợ chồng diễn viên, những cô gái trong thành phố xuất hiện nhiều mâu thuẫn. Cách đây 1 tháng, họ chính thức đường ai nấy đi và cả hai không có con chung. Vừa đây, nghệ sĩ nhân dân Trần Nhượng mới xác nhận thông tin này. Còn về phía Bích Vân, chị cho biết mình và nghệ sĩ nhân dân Trần Nhượng sau khi ly hôn vẫn coi nhau như hai người bạn. Thậm chí sau khi hoàn tất thủ tục ly hôn, họ vẫn liên lạc và đi ăn cùng nhau. Bên cạnh đó, người vợ từng có 10 năm chung sống bên diễn viên, những cô gái trong thành phố cũng chia sẻ: hết tình vợ chồng thì còn cái nghĩa, nên chị sẽ luôn hết lòng giúp đỡ nếu chồng cũ gặp khó khăn. Khi được hỏi về lý do dẫn đến lần đổ vỡ thứ hai, nghệ sĩ nhân dân Trần Nhượng cho biết không thể đi đến cùng của một cuộc hôn nhân là điều không ai muốn. Ông và vợ cũng như bao cặp đôi khác đều có lý do dẫn đến việc chia tay. Tuy nhiên, mọi chuyện đã qua và ông không muốn nói sâu về chuyện này. Nói theo kiểu các cụ thì vợ chồng là cái duyên cái nợ, hết duyên hết nợ thì chia tay nhau. Còn nói theo kiểu của người hiện đại thì không còn tình cảm, không còn tình yêu nữa thì tự khắc rời bỏ nhau thôi. Tôi cũng không thể lý giải được tại sao tình yêu ngày cứ nhạt dần rồi mất, có thể do tính cách, công việc hoặc tuổi tác. Tôi là nghệ sĩ nên phải quan hệ nhiều, khán giả hâm mộ cũng nhiều, còn bạn ấy làm kinh doanh nên đối tượng của bạn ấy cũng khác. Chính vì đặc thù công việc khác nhau nên đôi khi quan điểm sống cũng có những cái không phù hợp. Nhưng có một cái mà tôi rất muốn chia sẻ, đó là có nhiều cặp chia tay nhau thì không muốn nhìn mặt nhau nữa. Nhưng giữa chúng tôi bây giờ như hai người bạn thân. Bà ấy vẫn gọi điện hỏi thăm tôi thường xuyên. Thậm chí thỉnh thoảng bà còn đến dọn nhà cửa cho tôi. Bà ấy cũng dặn lúc nào có ốm đau thì phải nhắn để bà ấy đến chăm sóc. Và thỉnh thoảng tôi cùng bà ấy với hai đứa con riêng của bà ấy vẫn đi ăn uống, xem phim với nhau. Bản thân hai đứa con riêng của bà ấy vẫn rất quý tôi, và tôi cũng quý hai đứa nó lắm. Có chuyện gì chúng nó cũng gọi điện trò chuyện rất tình cảm. Bảo quay lại với nhau thì không ai nghĩ sẽ quay lại, nhưng sự quan tâm thì vẫn luôn dành cho nhau. Tôi nghĩ rằng vợ chồng là duyên nợ, nếu hết duyên hết nợ thì có thể chia tay, nhưng cái tình, cái nghĩa thì không nên cố giữ, vì đó là thứ sẽ theo mình suốt cả cuộc đời. Cũng theo nghệ sĩ nhân dân Trần Nhượng, nhiều người cứ nghĩ nghệ sĩ như ông lúc nào cũng đào hoa và có bóng hồng bên cạnh, nhưng kỳ thực thì không phải thế. Ngoài những lúc vui vẻ với mọi người, ông cũng có những lúc nuốt nước mắt vào trong. Sau 2 lần ly dị, ở thời điểm hiện tại, nghệ sĩ nhân dân Trần Nhượng chia sẻ có lẽ ông sẽ không bước chân vào cuộc sống hôn nhân thêm một lần nào nữa. Nghệ sĩ nhân dân Trần Nhượng từng hạnh phúc chia sẻ về nghề người vợ thứ hai rằng đó là một người vợ chu đáo, biết quan tâm tới sức khỏe và công việc của ông, là hậu phương vững chắc để ông yên tâm hoạt động nghệ thuật. Còn vợ ông cũng từng thổ lộ bị chinh phục bởi tâm hồn lãng mạn, sự quan tâm chu đáo và chín chắn của ông. Nghệ sĩ nhân dân Trần Nhượng sinh năm 1952. Ông nổi tiếng từ những năm 1970 khi đảm nhiệm rất nhiều vai chính ấn tượng trong các bộ phim như Chủ tịch tỉnh, Khi đàn chim trở về, Bản di chúc bí ẩn. Hiện tại, ông tiếp tục đảm nhận nhiều vai diễn phản diện, điển hình là một đại gia hài trong Hài Tết Bản Nhiều Vợ, hay ông Khanh quá vợ trong bộ phim nhận nhiều chú ý Những cô gái trong thành phố. Ngoài vai trò là diễn viên, ông còn tham gia làm đạo diễn sân khấu.
Ông chính là nguyên giám đốc đoàn kịch ngành công an nhân dân. Nghệ sĩ nhân dân Trần Nhượng hóa thân vào các nhân vật thành công đến nỗi nhiều người cứ thấy ông xuất hiện trên phim hay ngoài đời là sẽ nghĩ ngay đến một nhân vật khó ưa, một tay giang hồ, trùm ma túy, một ông lãnh đạo biến chất hay có những hành động xấu với phụ nữ. Hầu hết nhiều các nhân vật ông đã hóa thân đều là những vai phản diện, đòi hỏi diễn nội tâm tinh tế và sâu sắc. Ông diễn xuất ngọt đến mức bị nhiều người ghét khi gặp ở ngoài đời. Nghệ sĩ nhân dân Trần Nhượng cho biết, việc thành công trong nghệ thuật của ông đồng nghĩa với việc ông phải hy sinh nhiều thứ, bị nhiều người ghét khi gặp ngoài đời, sợ các cháu nhỏ không kính trọng. Những điều đó khiến ông không ít lần chạnh lòng. Tuy vậy, khi được phong tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân, ông xem đó là phần thưởng và sự đền đáp xứng đáng cho hy sinh và cống hiến nghệ thuật. Video của mình tới đây thôi, hy vọng đã mang lại cho các bạn những thông tin bổ ích. Hãy bình luận ý kiến riêng của mình ở phần comment ở phía dưới nhé. Và đừng quên bấm like và đăng ký kênh để ủng hộ. Xin chân thành cảm ơn, chúc các bạn có một ngày thật là vui vẻ, tràn đầy năng lượng và luôn luôn giữ gìn sức khỏe. Xin cảm ơn.